Cụ bà cho biết, bà bị một sư thầy đe dọa và cưỡng bức khi đang đi nhặt trái cây ở gần đền. Mới đây, một cụ bà 78 tuổi sống tại tỉnh Gia Bi, miền Nam Thái Lan đã báo cảnh sát sau khi bà bị một sư thầy cưỡng hiếp. Cụ bà cho biết, khi bà tới gần một ngôi đền cách nhà khoảng 400m để nhặt trái cây, thì bất ngờ bị một sư thầy dùng dao đe dọa và cưỡng bức. Theo The Nation, sư thầy này còn lịch sự nói cảm ơn trước khi bỏ trốn khỏi hiện trường. Theo lời cụ bà mô tả, nghi phạm khoảng 40 đến 45 tuổi. Điều tra nghi án thanh niên cưỡng bức, cắn vào má bé gái 13 tuổi giữa khuya được biết, cụ bà sống cùng người chồng câm điếc ở gần chùa. Sau khi vụ việc xảy ra, cụ bà vô cùng hoảng loạn và đang được điều trị tại bệnh viện. Hiện cảnh sát đã tới ngôi đền gần nhà để điều tra và khoanh vùng những sư thầy rời khỏi chùa trong những ngày gần đây. Đây không phải là trường hợp đầu tiên sư thầy ở Thái Lan dính tới bê bối tình dục. Tháng 8 năm 2018, nhà sư Wejo Ponsufor, 33 tuổi, bị tuyên phạt 2 án tù 8 năm, tổng hình phạt là 16 năm tù giam về các tội danh xâm hại trẻ dưới 15 tuổi và cưỡng hiếp. Các công tố viên cho biết, ông Wejo Pon đã bắt cóc một bé gái 13 tuổi, sau đó tấn công tình dục bé từ tháng 1 năm 2000 đến giữa năm 2001 khiến em mang thai. Nhà sư Wejo Ponsufor. Trước đó, Tòa án Thái Lan đã tuyên phạt ông Wejo Pon 114 năm tù với một loạt tội danh như lừa đảo, rửa tiền và vi phạm luật chống tội phạm mạng. Tuy nhiên, nhà sư này chỉ phải thụ án 20 năm vì đây là mức tối đa dành cho đối tượng phạm nhiều tội ở cùng mức xét xử. Bắt giữ thêm một đối tượng hành hung nhân viên an ninh sân bay Nội Bài theo sao Star.